Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem chi tiết về bản cập nhật 12.3. Nó sẽ có những cái gì mới trong trò chơi game Warpath. Và từ đây nó sẽ cải tiến và thay đổi meta trong trò chơi game này như thế nào. Chúng ta hãy cùng đón xem ở phần tiếp theo của video clip nhé. Ok. Rồi, đây là cái phần thông tin khi các bạn cập nhật xong phiên bản 12.3 và phiên bản này sẽ được cập nhật vào trong tuần tới thôi, là chúng ta đã có cơ hội được trải nghiệm nó rồi. Trước tiên là một phần thông tin mô tả về cách các hiệu ứng có lợi sẽ được thêm mới vào trong giao diện của trò chơi. Và cái việc thêm mới này nó sẽ giúp chúng ta thao tác dễ dàng hơn bằng việc lựa chọn đúng cái loại item cần thiết, thay vì là chúng ta sẽ phải đi tìm trong kho một cách hỗn loạn ở trong cái phần kho đó. Ok, thì ở đây nó sẽ chia ra các hạng mục, ví dụ dành cho quá trình phát triển hoặc là dành cho quá trình chiến đấu. Chúng ta cũng sẽ có các hạng mục tiếp theo như này, và các bạn chỉ việc là lựa chọn những cái hiệu ứng có lợi là chúng ta sẽ kích hoạt lên nó dễ dàng hơn. Cái thứ hai là thông tin về vị sĩ quan dành cho các đơn vị tiêm kích mà mình đã có làm video clip cho các bạn xem rồi. Và cái thứ ba là một anh chàng dành cho các đơn vị pháo binh nữa. Đây là một sĩ quan pháo mà rất hứa hẹn với khả năng đánh nhau ở trên chiến trường, trên cánh đồng mở. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem lại cái video clip, cùng nhau xem cái bài kiểm thử ở các cái video clip tiếp theo nhé. Ok, rồi đấy là ngoài ra chúng ta sẽ còn có thêm thông tin về một cái công trình mới nữa có tên là Warfare Hub. Cái công trình này sẽ cung cấp thêm cái Operation Network, là một cái tính năng để cho phép chúng ta cải tiến các chiếc tiêm kích và thành lập các và đem lại các hiệu ứng có lợi khi mà chúng ta hoạt động các chiếc tiêm kích này theo một dạng bầy đàn. Cái đây này, dạng bầy đàn tức là nó sẽ có một cái tính năng khi chúng ta bay theo bầy thì chúng ta sẽ được cộng thêm các hiệu ứng có lợi liên quan đến hỏa lực và độ bền dành cho các chiếc tiêm kích của mình. Thì cái này chúng ta sẽ xem chi tiết hơn ở phần tiếp theo của video clip này nhé. Rồi, chúng ta sẽ có mở đầu vào là các bạn sẽ được xây dựng một cái công trình. Ở trong phần xây dựng này chúng ta sẽ có xây dựng cái công trình này, và nó sẽ mở khóa cái tính năng network này. Đấy, thì đây là cái giao diện ban đầu. Thì trong cái phần này thì nhiệm vụ của các bạn sẽ là lựa chọn chiếc tiêm kích mà sẽ có tác động, chịu sự tác động bởi cái Operation Network này. Các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn các tiêm kích khác nhau lúc mà mình thích tiêm kích này, hoặc là mình sang tiêm kích khác là tùy các bạn. Ở đây có một lưu ý là máy bay ném bom sẽ không chịu sự tác động bởi cái tính năng này, các bạn lưu ý nhé. Mỗi một phe chúng ta sẽ có được hai cái hiệu ứng có lợi cộng thêm, là cộng về hỏa lực và cộng về độ bền của từng phe. Và nhiệm vụ của các bạn là nếu như chúng ta chơi tiêm kích của phe nào thì chúng ta sẽ
lợi về tấn công, chúng ta sẽ có là tăng cường hỏa lực, tăng cường tốc độ huấn luyện và hỏa lực cơ bản của căn cứ. Đấy, thì ở đây có thêm một cái tính năng là Amplifier Module. Chúng ta có thể áp dụng thêm các module này để tăng cường thêm 20% này, hoặc là 40%, hoặc là 60% các cái hiệu ứng có lợi của cái phần cơ bản và nâng cao này. Đấy, đây là phần cơ bản. Đó. Thì để tăng cường được cái này thì các bạn sẽ cần có một cái con chip, một cái thẻ tính toán. Một cái thẻ tính toán này chúng ta có thể mua ở trong cửa hàng VIP, mua ở trong các gói hàng, hoặc là tham gia các sự kiện sau này nó sẽ mở ra cho chúng ta. Mua cửa hàng VIP thì chúng ta sẽ có ở đây. Đấy, hai cái này. Với giá hai cái này là mua bằng, các bạn sẽ có thể mua bằng tài nguyên. Đấy, và chúng ta cũng có cấp độ VIP cao hơn, chúng ta có thể mua bằng vàng nữa. Cho nên là những người chơi có cấp độ VIP càng cao thì chúng ta càng có cơ hội mua được nhiều cái vật phẩm này. Và khi mua này chúng ta sẽ tăng cường cái điểm số này lên nó cao và nó nhanh hơn. Đó. Đấy, cái này là khai thác dữ liệu. Khai thác dữ liệu này chúng ta cũng cần có một con chip tính toán. Đấy, con chip này cũng mua được ở trong cửa hàng VIP này. Mua được một cái này. Ok, thì nhiệm vụ của các bạn chỉ là sưu tập các cái con chip này và nhấn khai thác để tăng cường cái chỉ số này lên thôi. Chỉ số này càng cao thì chiếc tiêm kích của chúng ta sẽ càng có lợi và càng khỏe thôi. Chứ nó cũng không có gì khó khăn cả. Nó cũng không có gì khó hiểu. Đó. Đấy. Còn ở bên phòng thủ, thì nó sẽ tăng cường độ bền cho các chiếc tiêm kích của phe Liên minh tự do này, tăng cường tốc độ hồi phục và tăng cường độ bền của căn cứ. Ngoài ra thì có phần Advan này nó sẽ tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan, tăng cường kháng sát thương cơ bản, tăng cường kháng sát thương của đoàn tấn công thường. Đấy, và hiện tại là đây này, đây là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan này, tăng cường sát thương và tăng cường đoàn tấn công thường. Đó. Một bên là tăng kháng và một bên là tăng hiệu ứng có lợi sát thương cộng thêm. Ok. Đấy, thì đây là cái tính năng Operation Control, và cái tính năng này nó có thể giúp cho các liên minh mà tổ chức tốt về việc phối hợp các chiếc tiêm kích này trên bầu trời, nó sẽ đem lại lợi thế nhiều hơn. Điều đó có nghĩa rằng là trò chơi này sẽ yêu cầu chúng ta phải tương tác nhiều hơn đối với những cái chiếc tiêm kích này. Bởi vì nó không giống như các cái đơn vị tập đoàn quân ở dưới mặt đất là chúng ta có thể thành lập các tập đoàn quân. Còn ở trên bầu trời là chúng ta sẽ phải điều khiển đơn lẻ. Và việc điều khiển đơn lẻ này chúng ta sẽ cần phải phối hợp với nhau cực kỳ rõ để có thể tăng cường được cái hiệu ứng tốt nhất có thể cho các chiếc tiêm kích của mình. Ok. Đấy. Cái này thì có lẽ là sau này mình sẽ giới thiệu thêm cho các bạn ở trong các video clip tiếp theo nhé. Ok. Rồi cái thứ hai là cái phần hiệu ứng có lợi mà mình vừa giới thiệu ở đầu video clip, là các bạn sẽ có được thêm hai cái thẻ này. Thì hai cái thẻ này, một cái là liên quan đến phát triển và một cái là liên quan đến tấn công, đến chiến tranh. Cái phát triển này chúng ta sẽ chia ra làm các hạng mục như thế này để các bạn có thể dễ dàng lựa chọn, nó dễ hơn, bấm nó nhanh hơn thay vì là chúng ta phải bấm ở trong kho. Ví dụ như là mình muốn chọn cái 24 giờ này, bấm. Đấy. Thì cái phần này nó tự bấm thôi, là tự động nó chọn những cái gì đang có ở trong kho thì nó sẽ chọn ngay. Thì để tránh trường hợp là chúng ta bị bấm nhiều lần mà nó không có tác dụng, thì đây nó cũng có vạch thời gian ở đây, cũng khá là hay nhỉ. Đấy. Như cái này là không có cho nên là bị tối không bấm được. Đấy, ví dụ như vậy. Đây là mình bấm thử cho các bạn xem thôi. Ok. Đấy, thì sau khi bấm xong thì toàn bộ phần hiệu ứng có lợi nó sẽ có ở phần bên trên này. Đây chính là một cái cải tiến mình đánh giá khá là hay. Ok. Rồi tiếp theo là đến phần giao diện và phần da của căn cứ. Chúng ta sẽ có một phần da được khả năng là được miễn phí các bạn ạ. Cái này chúng ta sẽ phải tham gia cái sự kiện Unify Front. Sự kiện này sẽ cung cấp cho chúng ta cái phần da này, tăng cường độ bền của xe tăng 5% và hỏa lực của pháo binh 5%. Tuyệt vời quá nhỉ. Đây là phần da cổ điển trong tháng 6 sắp tới đây. Mình gọi là quý. Phần da cổ điển này sẽ xuất hiện theo quý. Vậy là quý 2 chúng ta sẽ có là Titan Warden, một chiến binh vị thần biển cả, khá đẹp. Ok. Đấy. Giống như Poseidon nhỉ. Nhưng mà anh chàng này là màu xanh. Đấy. Chúng ta cũng có một phần da epic của tháng này. Những cái thông tin này mình đã cung cấp cho các bạn xem trước rồi, thì nó cũng không có gì đặc sắc cả, bởi vì mình là người free to play mà.
Ok, đây sự kiện ngoài sự kiện lấy cái phần da kia, chúng ta sẽ có cái sự kiện lấy cả cái phần da của căn cứ này, các hiệu ứng này, gồm khung avatar đẹp thế nhờ. Đấy, rồi là biểu tượng thanh chat, thì cái này chắc chắn là sẽ phải đua bằng tiền rồi chứ không thể là free to play mà có được. Chúng ta cũng có thêm hai cái một cái bộ sưu tập liên quan đến các cái hiệu ứng phá hủy căn cứ này, bắn phá hủy căn cứ này. Wow, đẹp đấy. Rồi hiệu ứng không vận này, hình thanh kiếm đều, đúng không? Đấy, thanh kiếm phi xuống đẹp quá. Đấy, rồi là thanh kiếm nhìn đúng uy lực của hoàng gia các bạn ạ. Thiên ngoại lưu tinh rồi là gì? Cái này giống skin của võ đăng kiếm anh em ạ, trong võ lâm truyền kỳ. Ok. Đấy, cái này chắc là miễn phí này. Ok, bộ sưu tập này chúng ta sẽ có là tháng tiếp theo, tháng 6 nhỉ? Tháng 6 là sẽ có cái phần da của đơn vị tiêm kích của Liên minh tự do. Tiêm kích Liên minh tự do, tuyệt vời đấy. Ok. Đấy, hết rồi. Rồi tiếp theo là đến phần sĩ quan, thì mình đã có cơ hội cho các bạn xem qua các cái bộ kỹ năng của hai sĩ quan rồi, thì ở đây chúng ta sẽ điểm nhanh thôi. Để mở khóa được sĩ quan pháo binh này thì các bạn sẽ cần phải phá hủy 10 cái lô cốt, cái lô cốt hắc quạ cấp độ 6 trở lên thôi là chúng ta đã có cơ hội sở hữu anh chàng này rồi. Về phần thiết kế thì các bạn có thể xem ở trong video clip trước là mình sẽ có phần thức tỉnh và giao diện bình thường. Đấy. Thì anh chàng này là pháo binh, có sở hữu 3 cái thuộc tính là pháo này, tấn công trên chiến trường này, và sở hữu kỹ năng lớn. Thì kỹ năng lớn ở đây của anh ta là kỹ năng có hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1500. Đồng thời là dựa trên khoảng cách từ anh ta đến mục tiêu thì chúng ta có thể tăng tối đa được thêm 1000 điểm nữa, là lên đến 2500 điểm. Khả năng là đây là một phần hệ số cực kỳ lớn. Và anh lưu ý là anh chàng này vẫn chỉ là sĩ quan thế hệ thứ 4 thôi. Và mình cũng đang mong chờ xem là sĩ quan thế hệ thứ 5 nó sẽ là sĩ quan dành cho binh chủng nào. Rồi, kỹ năng thứ hai là dạng tấn công, chỉ áp dụng cho tất cả các đơn vị pháo. Nó là tăng cường sát thương cơ bản cho pháo binh, và khi tấn công kẻ địch ở trên cánh đồng mở thì nó sẽ tăng cường thêm sát thương nữa là 10%, nâng tổng số lên 30% sát thương. Kỹ năng thứ hai dạng cân bằng rất là tốt để cho các bạn có thể học tập kỹ năng trong trường hợp mà chúng ta không có điều kiện để thức tỉnh anh chàng này. Thì cái kỹ năng này có thể học cho tất cả các đơn vị, bao gồm bộ binh, xe tăng và pháo. Nó tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên 15% và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 15% nữa. Tuyệt vời quá còn gì nữa. Rất đáng giá để các bạn có thể học skill. Rồi, kỹ năng thứ tư là kỹ năng dạng đặc biệt. Đấy, kỹ năng này là cứ mỗi lần pháo binh của anh ta bị tấn công thì sẽ có 75% cơ hội giảm cái lượng sát thương nhận vào đi 50%, 75% cơ hội nhận. Đấy. Thì mình không rõ là đối với các đơn vị pháo với độ bền rồi kháng nổ nó thấp như thế này thì 75% này nó có giá trị hay không. Có lẽ là chúng ta sẽ phải quan sát thêm ở trên chiến trường liệu rằng độ hiệu quả của anh chàng này như nào. Nhưng mình đoán là khả năng anh ta sẽ là một cái hung thần ở trên chiến trường đấy. Rồi, kỹ năng tiếp theo là kỹ năng thức tỉnh, là nếu như mà đơn vị pháo binh của anh chàng này triển khai trên các đơn vị pháo binh thì mỗi một loạt bắn của anh ta sẽ có 25% cơ hội gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan, thêm là 450 nữa. Cứ bắn thường là chúng ta đều có cái cơ hội gây thêm 450 này, với tỷ lệ xảy ra chỉ có 25% thôi. Tốc độ bắn đã chậm rồi mà lại chỉ có 25%, nghe nó đuối nhỉ. Nhưng mà được cái là cứ mỗi 2 giây chúng ta được tính một lần, cho nên là cứ mỗi một quả đạn pháo bắn ra là chúng ta đều có được cơ hội là 25%, mặc dù là vẫn rất bé. Ok. Rồi, kỹ sĩ quan thứ hai là sĩ quan dành cho các đơn vị không quân, cụ thể là các đơn vị tiêm kích. Thì anh chàng đây là phải gọi là ông chú, không gọi anh chàng được nữa. Ông chú này, để sở hữu được ông chú này thì các bạn sẽ cần phải nâng cấp bất kỳ một cái sĩ quan nào của phe sư đoàn tiên phong lên đến level 50 là chúng ta sẽ mở khóa được anh chàng này. Như mình thì mới có một sĩ quan lên level 40 thôi. Đấy, mình sẽ chọn lấy một sĩ quan khác để nâng cấp, ví dụ như cô nàng này chẳng hạn. Anh chàng này nâng cấp thử lên level 50 cho các bạn xem. Để mở khóa luôn cái sĩ quan vừa rồi. Mở khóa khác với thức tỉnh ấy, nhiều bạn là cứ nghĩ là em có sĩ quan này rồi thì có nên chơi không. Đây mở khóa này. Anh chàng này là ông chú này là sĩ quan dành cho tiêm kích và sở hữu một cái thẻ là thẻ phòng thủ, tức là khả năng tăng khả năng phòng thủ rất lớn. Điển hình nhất là kỹ năng đầu tiên anh ta là tạo ra một cái lớp khiên với hệ số là 1500 trong 4 giây. Và cái này chỉ có tác dụng sau mỗi 8 giây một lần thôi.
Đấy, kỹ năng thứ hai là kỹ năng cân bằng, tăng cường sát thương tấn công cơ bản và kháng sát thương cơ bản 15%. Tuyệt vời thế nhỉ. Đấy, kỹ năng thứ ba là dạng phòng thủ dành cho học được cho tất cả các đơn vị máy bay, tăng độ bền 30% và kháng sát thương 10%. Cái này thì có lẽ là tốt cho các máy bay ném bom của Liên minh Tự Do. Đấy, khi mà chúng ta cần lượng độ bền nó lớn hơn. Đó, kháng sát thương cũng tốt. Đấy, thì cái kỹ năng này cũng tuyệt vời đấy chứ. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng tấn công, tăng nghênh kích, tăng cái điểm nghênh kích của đơn vị máy bay chiến đấu của các bạn lên 50% điểm nữa. Một cái con số lớn đấy nhỉ. Và kỹ năng cuối cùng là kỹ năng thức tỉnh, là khi mà tăng cường kháng sát thương của đơn vị tiêm kích của mình lên 10%, và với mỗi 10% độ bền bị mất đi đấy, thì anh ta sẽ tăng cường thêm kháng sát thương nữa, và tối đa là tăng được thêm 20% kháng sát thương, nâng tổng số lượng kháng sát thương được tăng thêm là 30%. Đó, cái kỹ năng này cũng khá là tuyệt vời. Và mình đánh giá tổng quan anh chàng này là thiên về phòng thủ, thì có lẽ là sẽ phải có những bài kiểm thử giữa việc là triển khai anh chàng này sẽ tốt hơn hay là cô nàng phù thủy sẽ tốt hơn. Có lẽ là nhiều người sẽ đợi về cái này. Phù thủy nó sẽ tăng cường về né tránh. Đó. Đấy, còn anh chàng này tăng cường kháng luôn và khiên. Thế thì mình dự đoán là ông chú này đi kèm với cô nàng Nagarani này sẽ là cực kỳ tuyệt vời. Một cặp hung thần luôn. Tăng cơ ở trên bầu trời. Còn nếu như các bạn có điều kiện nữa thì có thể kết hợp với cô nàng này, mũi tên thần thánh này. Thì mũi tên thần thánh này đi kèm với phù thủy có lẽ là phù hợp hơn, bởi vì đều tăng né. Hoặc là anh chàng này cũng né này. Đấy. Cái đấy thì chúng ta sẽ bàn sau. Ok. Đấy thì các bạn đã được xem về chi tiết về kỹ năng của ông chú này rồi. Rồi về bảng sự kiện thì nhân dịp chào mừng cái bản cập nhật 12.3, chúng ta cũng sẽ có một cái phần sự kiện là Cyber Strike Battle Pass để tặng cho các bạn thêm những cái vật phẩm miễn phí thôi. Ở đây thì đăng nhập trong 7 ngày chúng ta sẽ nhận được các vật phẩm liên quan đến thẻ tính toán. Đấy, còn nếu như các bạn muốn nhận được cái chip tính toán này thì chúng ta sẽ phải mở khóa nó bằng 499 kim cương để mở khóa hàng thứ hai. Thì với việc mà nhận thêm những vật phẩm như thế này nó sẽ giúp chúng ta nhanh chóng tiếp cận với tính năng Operation Network nhiều hơn và dễ dàng hơn có thể. Ok. Rồi, đấy, trên đây là toàn bộ những thông tin mà mình khám phá ra được ở trong cái phiên bản cập nhật này. Thì có lẽ là những thông tin khác thì mình sẽ cung cấp thêm cho các bạn ở dưới dạng video clip short lần sau. Còn bây giờ thì video clip này cũng đã dài rồi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau nhé. Đừng quên để lại một like, share và subscribe kênh channel của mình. Goodbye.